bánh xếp thịt chiên nè. Có trứng cút. Ở đây là 2 cái nha em, 2 cái thôi tiền. Mà mấy con bự nó biết xe đâu luôn con. Dạ. Con bự nó quay luôn con. Con bự phải đi con xéo. Đây là bỏ qua chiên nè. Cái con nó xéo con đó. Con xéo mình phải đi mình thu rồi mới đẹp. Ở con sân ấy hả? Xéo qua bên nó cái quay pha. Đã no rồi, 2 chén cháo rồi. Đó, đi ăn vặt nè. Ở Cần Thơ ăn bánh ba Mai Anh.